Xin chào các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Kim. Sau 2 episode tập trung vào những sự kiện trước kia của Thiên Chủ Đường, episode 5 quay trở lại cùng nhóm bạn trường Kisaragi vô tình rơi vào không gian của ngôi trường quỷ ám thông qua nghi thức tình bạn Sakiko Ever After. Nhân vật được đưa lên dĩa trong phần này sẽ là cậu trai mọt sách Sakutaro Morishige, cũng chính là crush của cô bé Mayu tội nghiệp ở episode 2. Hành trình của Sakutaro là một trong những câu chuyện thú vị nhất trong Corpse Party theo quan điểm cá nhân của Mọt. Còn tại sao ư? Xem tiếp ác sẽ biết nhé! こんなことしてる場合じゃ。着信表示が出ない。壊れたのか。何か聞こえる。マユ。私のしげに。Một trong những điều khiến những câu chuyện hay game kinh dị có sức hút, đó là nó khiến chúng ta vừa sợ hãi, vừa rắm rứt lại vừa tò mò, không thể thoát ra được. Cốt truyện Corpse Party Book of Shadows đã đi đến episode 5 với vô vàn nỗi kinh hoàng, và nó chưa dừng lại ở đó. Khác với những phần trước, khi nhân vật chính đều phải chịu nỗi thống khổ ở Thiên Chủ Đường ma quái, nhân vật chính của chúng ta trong episode 5 lại là trường hợp hiếm hoi cảm thấy thích thú khi lạc vào đây. Đúng vậy, bạn không lầm đâu, thích thú, hào hứng, kích thích. Trước khi đến với cốt truyện, hãy để Mọt giới thiệu sơ qua về các nhân vật trong phần này nha. Sơ lược về nhân vật trong episode 5. Sakutaro Morishige là một cậu học sinh gương mẫu và nghiêm túc trong mắt bạn bè, là mẫu người ít nói và khiến người khác cảm thấy tin cậy. Tuy nhiên đó chỉ là vẻ bề ngoài. Thẳm sâu bên trong Morishige ẩn chứa niềm ham thích méo mó đối với tử thi và cái chết. Việc bị lôi đến Thiên Chủ Đường có thể coi như đã đánh thức bản ngã tối tăm trong Morishige. Cậu không hề cảm thấy kinh tởm hay sợ hãi trước những khung cảnh chết chóc nơi này. Ngược lại, cậu học sinh con nhà người ta đó lại vô cùng thích thú, không thể ngăn bản thân chụp ảnh và săm soi những xác chết rải rác khắp các khu vực. Mọi chuyện đi xa hơn khi Morishige vô cùng sảng khoái khi rượt đuổi Yuka Mochida, em gái bé nhỏ của người bạn Satoshi của mình. Cậu thậm chí còn thu nhặt xác chết trong Thiên Chủ Đường để giữ làm bùa hộ mệnh bên mình. Tuy nhiên sự thật là Morishige vẫn không ngừng tìm kiếm Mayu, người mà cậu thương thầm. Linh hồn Sachiko dành sự ưu ái đặc biệt cho Morishige khi đánh hơi được nhân cách vặn vẹo của cậu ta. Nó đã cố tình để cậu sống sót thật lâu và thao túng Morishige để làm điều mình muốn. Các nhân vật khác. Phần 5 có sự xuất hiện của nhiều nhân vật khác, không phải bạn học lớp 2 chính của Morishige. Song song với hành trình của nam chính là cuộc chạy trốn của những cô cậu học sinh trường Byakudan cũng vô tình bị cuốn vào Thiên Chủ Đường. Bên cạnh đó, chúng ta cũng gặp lại nhân vật phụ từng xuất hiện trong các episode trước đó là Taguchi, phụ tá của Kibiki, thầy của Naho. Chi tiết này hé lộ một chút về hành trình của hai thầy trò Kibiki trong Thiên Chủ Đường. Đặc biệt, có một nhân vật khiến người ta phải đặt dấu hỏi rất lớn, đó là Yuya Kizami. Càng đi sâu vào nhân vật này, chúng ta càng thấy rợn người. Và tất cả họ đều dính dáng đến Morishige để góp phần bộc lộ bản chất thật của cậu ta. Hãy cùng Mọt tìm hiểu episode 5 của Corpse Party Book of Shadows ngay bây giờ nha. Episode 5, Shangri-La, Thiên đàng chết chóc. Mở đầu cho episode 5, chúng ta lập tức được chứng kiến khung cảnh Morishige trầm trồ và thán phục trước hiện trường của một xác chết. Đây là xác chết một cô gái bị treo lên tường, nửa thân dưới dập nát, nội tạng rơi rớt trên nền đất. Hai tay nạn nhân bị đóng vào tường bằng đinh tán, đầu bị cắt lìa và đập nát, nhãn cầu lăn lóc dưới nền nhà. Cảnh tượng vô cùng tàn nhẫn và đáng sợ, nhưng Morishige lại không cảm thấy kích động bởi sợ hãi. Ngược lại, trong cậu trỗi dậy một cảm giác ngưỡng mộ trước kẻ thù ác khi tạo ra một tác phẩm như thế này. Một phần nhỏ nhoi sâu trong tiềm thức, Morishige biết rằng mình sẽ bị trừng phạt khi cảm thấy phấn khích trước điều kinh khủng này. Thế nhưng cậu ta hoàn toàn đã bị chiếm đoạt bởi bản năng đen tối của mình.
Thậm chí cậu còn thưởng thức không chỉ cảnh tượng mà còn mùi hương của xác chết và suy nghĩ về cách mà thi thể này đem đến cho mình niềm thích thú tột độ. Đột nhiên, điện thoại cậu vang lên, là tiếng chuông báo thức mà Morishige đã đặt để nhớ thu hình lại chương trình yêu thích cho Mayu. Cậu nhớ đến Mayu và tình cảm của mình dành cho cô bé. Nó khiến cậu sực nhớ ra mục tiêu phải bảo vệ cô. Trước đó, Morishige có đi cùng với Yuka, em gái của Satoshi. Tuy nhiên, cậu đã bằng cách nào đó hù dọa cô bé và cô bỏ chạy mất. Morishige thú nhận bản thân đã vô cùng thống khoái khi có thể khiến Yuka kinh khiếp bỏ chạy khỏi mình. Dù cậu không thể hiểu tại sao mình làm như thế, chỉ đơn thuần là cảm giác được săn đuổi kẻ yếu thế hơn mình đem đến cho Morishige quá nhiều khoái cảm. Hơn ai hết, Morishige nhận thức rõ ràng bản năng đáng sợ kia đang mỗi lúc một mạnh mẽ hơn và đang nuốt lấy chính cậu. Cậu không muốn trở thành một kẻ như thế. Một cách quyết tâm, Morishige nghĩ mình phải xóa hết ảnh chụp, đoạn quay phim với những xác chết mà cậu đã thu thập từ nãy tới giờ. Ấy vậy mà, Morishige vẫn do dự khi nghĩ đến thi thể tuyệt vời kia. Khung cảnh chuyển đổi sang một nhân vật khác, đó là Mitsuki Yamamoto. Cô bé từng xuất hiện trong Corpse Party như một nhân vật phụ, là học sinh lớp 11 của trường Byakudan. Cô và nhóm bạn của mình chịu chung số phận bị mắc kẹt ở Thiên Chủ Đường, bị sát hại dã man bởi những kẻ ác tại đây. Ở chương 3 của phần Corpse Party trước, Ayumi và Satoshi đã vô tình bắt gặp cô bỏ chạy và tỏ ý muốn giúp đỡ, nhưng cô bé lại không tin hai người. Cuối cùng, chỉ có Morishige là người lần cuối nhìn thấy thi thể của Mitsuki khi cô bé đã chết một cách bí ẩn. Trong phân đoạn này, Mitsuki chỉ vừa mới bị hút vào Thiên Chủ Đường. Cô xuất hiện ở chỗ cửa ra vào, hoàn toàn không có một ai bên cạnh. 私はここにいるよ。 Mitsuki đã la hét, khóc lóc, gọi tên bạn bè mình khản cổ, nhưng không một ai trả lời. Cánh cửa trước mặt cũng đóng kín. Cô bé sợ hãi nhưng tuyệt nhiên không muốn đứng yên chịu chết ở nơi này. Vì thế Mitsuki quyết định bắt đầu dò dẫm tìm kiếm xung quanh. Khi đi ra dãy hành lang cũ kỹ, bị gãy đoạn quen thuộc mà chúng ta đã bắt gặp ở nhiều episode trước, Mitsuki vô tình hội ngộ với một trong những người bạn của mình là Kurosaki. Cũng như Mitsuki, Kurosaki không hiểu tại sao mình đang ở đây. Cả hai đều mừng rỡ vì đã gặp lại nhau, nhưng rốt cuộc lại nằm ở hai đầu của hành lang. Kurosaki nhận thấy lỗ hổng trên hành lang quá lớn. Mitsuki thì quả quyết rằng vì cậu rất giỏi thể thao nên có thể dễ dàng nhảy qua. Kurosaki chỉ lắc đầu rồi bảo rằng không thể nào, cậu sẽ đi tìm lối khác. Cậu còn bảo Mitsuki hãy ở yên một chỗ để đừng gặp nguy hiểm. Nhưng kỳ thực, Mitsuki không cần cậu đi tìm đường khác. Cô chỉ muốn có ai đó ở bên cạnh mình ngay lúc này. 一人にしないでよ。 Sau khi Kurosaki đi khỏi, Mitsuki ngồi rất lâu để chờ đợi cậu. Cô nghĩ mông lung đủ thứ về chuyện tại sao mình không được đối xử dịu dàng như những cô gái khác. Ôi!誰かいるか! Bất chợt, có tiếng người gọi vang. Cô nhận ra đó cũng là giọng của một trong những người bạn khác của mình. Cô lên tiếng gọi trở lại, và Fukuroi, một trong những thành viên của hội học sinh, xuất hiện trước cô. Cô liền tíu tích kể về mọi thứ. Fukuroi phải bảo cô chậm lại. Sau khi đã hiểu rõ tình hình, Fukuroi cho hay mình cũng không tìm được ai. Cậu cho rằng nếu có gặp lại Kurosaki thì cả bọn nên đi cùng nhau để tìm những người khác. Tuy nhiên, cậu cùng Mitsuki cũng nên tự tìm đường chứ không nên ngồi chờ. Mitsuki ngần ngại vì sợ rằng nếu Kurosaki quay lại đây mà không thấy mình thì sao. Fukuroi thuyết phục cô rằng cậu ấy sẽ đợi chúng ta quay lại. Còn nếu đã tìm ra đường thì họ sẽ sớm gặp lại nhau thôi. Nghe cũng hợp lý, Mitsuki đồng ý với quyết định tự thân vận động của Fukuroi. Hai người tìm đến trước cửa phòng hội họa nhưng nó đã bị khóa. Mitsuki cùng Fukuroi quay trở lại chỗ cửa ra vào đầu tiên mà Mitsuki đã tỉnh lại. Trên một trong những ngăn tủ để giày, họ bắt gặp một chiếc thủ cấp máu me bị nhét vào đó. Thịt da đã dần phân hủy, nhưng Mitsuki vẫn đoán ra có lẽ đó là đầu của một nam sinh. Cô nhìn thấy có thứ gì đó bị nhét trong miệng của cái đầu nọ, nhưng quá kinh hãi để tự lấy ra. Fukuroi cuối cùng đã xung phong moi trong họng của cái đầu đầy dòi bọ đáng sợ đó,
tìm thấy một chiếc chìa khóa. Với chiếc chìa khóa này, hai người đã có thể mở cửa phòng hội họa để tìm thấy một cái xẻng pha màu sơn. Mitsuki nghĩ rằng có thể nó sẽ hữu dụng nên đã mang theo. Sau đó cô cùng Fukuroi đi đến tầng 2 và lân la đến các phòng nhạc cụ. Tại đây, cô bắt gặp một hộp diêm và vài ngọn nến đặt trên sàn. Cô bé tự nghĩ liệu đã có ai để chúng ở nơi này. Mitsuki thắp một ngọn nến giữa phòng với hy vọng nếu ai đó có đến đây, họ sẽ biết rằng họ không phải là người duy nhất đang lang thang ở nơi này. Thăm dò thêm trong căn phòng, Mitsuki phát hiện giữa những phím đàn piano hình như có vật gì đó đang bị kẹt. Cô liền nảy ra ý sẽ dùng cái xảng sơn tìm thấy trong phòng họa cụ khi nãy để chèn vào giữa những khoảng trống nhỏ xíu kia, cố nạy vật bị kẹt bên dưới ra. Tốn khá nhiều công sức, nhưng cuối cùng nó đã bật ra khỏi những phím đàn cùng một âm thanh chát chúa. Fukuroi xem xét thì hóa ra đó là một chiếc chìa khóa khác. Mitsuki cầm lấy nó. Sau khi lục lọi một vòng, cô lại phát hiện giữa ngăn tủ chứa các loại huy chương, giải thưởng có một chiếc hộp gỗ bị khóa. Chiếc chìa khóa vừa tìm được tức thời là chìa khóa để mở chiếc hộp này. Bên trong chiếc hộp gỗ cũ kỹ ấy, cả hai ngạc nhiên khi nhìn thấy thanh gỗ với những ký tự được khắc bên trên. Nó được quấn trong vải lụa. Mitsuki không nhịn nổi mà cảm thán rằng trông nó hệt như mấy bia gỗ trên mộ người chết. Fukuroi xác nhận, đúng là thế. Nó là bài vị dùng để cúng tế người đã khuất trong Phật giáo. Mitsuki lưỡng lự nhưng rốt cuộc cũng cầm nó theo. Cô nghĩ biết đâu nó sẽ phù hộ cho mình. Cả hai tiếp tục lang thang trên hành lang tầng 2, rồi bắt gặp một xác chết không đầu cùng đống lửa ma trơi bên cạnh. Tại vị trí thi thể ấy, họ tìm được một chiếc chìa khóa lên dây cót. Trông nó như một bộ phận của một món đồ chơi nào đó, nhưng họ hoàn toàn không biết phần còn lại nằm ở đâu. Chính vì thế, để phòng hờ, Mitsuki cũng cất nó trong người. Cả hai tiếp tục lang thang đến khu vực phòng vệ sinh nữ. Kỳ lạ thay, nơi này dường như đã bị phong ấn. Phía trước còn dán đầy những bùa chú. Mitsuki có thể cảm thấy không khí nơi này cũng đặc quánh lại. Đến gần hơn, Mitsuki nhận ra những chữ bùa chú này có vẻ giống hệt trên chiếc bài vị họ tìm được lúc nãy. Cô mới lấy chiếc bài vị ra, nhưng lại lúng túng không biết phải làm sao để qua cửa. Fukuroi lúc này mới cầm lấy nó, cắm chiếc bài vị xuống đất ngay bên cạnh cánh cửa. Ngay lập tức, chiếc bài vị phát sáng lên, một ánh lửa bật ra và bao trùm lấy khung cửa. Mitsuki hoảng hốt định bỏ chạy vì sợ hỏa hoạn sẽ thiêu rụi nơi này, nhưng Fukuroi vẫn bình tĩnh. Cậu níu Mitsuki lại và cô ngạc nhiên chứng kiến lửa chỉ liếm đi những lá bùa và thiêu rụi cánh cửa. Chẳng mấy chốc, ngọn lửa tắt liệm, đồng thời nhà vệ sinh nữ siêu vẹo đổ nát đã lộ diện. Bên trong, họ phát hiện ra những buồng vệ sinh đều bị khóa từ phía trong. Nhưng trên cửa lại có một cái lỗ đáng ngờ. Mitsuki cố nhìn qua nó mà không thấy gì. Bất chợt, cô nảy ra suy nghĩ. Mitsuki lục tìm chiếc chìa khóa lên dây cót rồi đưa vào chiếc lỗ xoay nhẹ. Không ngờ có một tiếng tách vang lên, như thể khóa đã được mở. Nhưng kỳ lạ thay, chỉ có máu rỉ ra từ chiếc lỗ đó. Dòng máu có mùi thật khó chịu. Mitsuki chưa kịp cảm thán thì một trận động đất lại xuất hiện. Cả hai hốt hoảng. Khi cơn địa chấn qua đi, hai người vội vàng rời khỏi phòng vệ sinh để đi tìm những người khác. Cả hai quay lại chỗ cửa ra vào. Bên ngoài trời đang mưa giông dữ dội, nhưng bằng một cách bí ẩn nào đó, cánh cửa đã có thể mở ra bình thường. Mitsuki liền reo lên gọi Fukuroi đi ra ngoài. Câu chuyện quay trở lại với Morishige. Cậu đang đi vòng quanh thiên chủ đường, vô tình bước vào phòng nhạc cụ ở tầng 2 và bắt gặp ngọn nến mà Mitsuki đã thắp lên lúc nãy. Morishige vẫn đang kiên trì tìm kiếm Mayu. Trong căn phòng lại xuất hiện một cái xác chết. Cậu tự hỏi, rốt cuộc nơi này là nơi nào mà xác chết cứ rải rác khắp nơi. Morishige nghĩ rằng Mayu sẽ chết khiếp nếu ở đây một mình. Cậu tiếp tục bước ra ngoài hành lang và bắt gặp một xác chết nữ sinh bị chặt làm đôi, đang dần phân hủy. Trong lúc thầm lặng phân tích về việc để chặt đôi một người thì cần sức mạnh và vũ khí như thế nào, Morishige tìm thấy cuốn sổ tay của nạn nhân. Cô ghi chép lại những chuyện xảy ra trước đó, khi cô cùng những người bạn khác là ở đây cùng người mà cô gọi là thầy Goto.
Ông ta có vẻ như đã gây ra khá nhiều mâu thuẫn trong nhóm và cuối cùng đã chết. Mọi thứ kết thúc ở đó. Trong lúc Morishige tiếp tục suy ngẫm về cái chết của nữ sinh nọ, một giọng người lạ mặt lên tiếng. Morishige ngẩng lên và nhìn thấy một người đàn ông mang theo camera. Anh ta tự giới thiệu mình là Shogo Taguchi, một người quay phim chuyên nghiệp và đang thu thập tư liệu cho một phóng sự đặc biệt. Đây chính là Taguchi, người phụ tá của ngài Kibiki, sư phụ cô bé Naho có khả năng ngoại cảm mà chúng ta đã biết ở episode 4. Anh chia sẻ rằng mình đã lạc mất sếp của mình khi đến đây, rồi chủ động hỏi han tình trạng của Morishige. Khi biết cậu ta cũng đang đi lạc và tìm bạn bè, Taguchi hỏi tên người Morishige muốn tìm, rồi dò tìm lại trong những đoạn phim mình đã quay. Morishige hỏi anh đang làm gì. Taguchi giải thích rằng anh đang xem có cái tên nào là cô bé Mayu mà cậu đang tìm kiếm hay không. Vì Taguchi quay rất kỹ thẻ tên của những xác chết mình gặp trên đường. Morishige cảm thấy hơi phiền phức nên dù Taguchi đề nghị đi cùng nhau, Morishige vẫn từ chối. Cuối cùng, cậu và người nọ đồng ý sẽ gặp lại nhau tại cửa ra vào sau 1 giờ nữa để cập nhật tình hình. Taguchi nhanh chóng rời đi. Morishige lúc này mới vô tình nhìn xuống cái hố nhỏ bên cạnh xác chết nữ sinh bị cắt làm đôi. Cậu dường như bắt gặp một vật gì đó bên dưới nên quyết định tìm cách lấy nó lên. Morishige lùng sục khắp các phòng học. Cậu tìm được một cuộn dây câu trong tủ đồ để văn phòng phẩm ở lớp 5A ở tầng 1, một đoạn kim loại ở lớp 1A trên tầng 2. Tuy nhiên, trong lúc Morishige đi ngang qua hành lang phòng y tế, cậu đột nhiên nghe một tiếng nói thỏ thẻ bên tai. Shiki, đừng nhìn tớ. Giọng nói rất quen thuộc, hình như đó là giọng nói của Mayu. Liệu Morishige có tìm được Mayu? Nếu cậu tìm được cô bé thì điều gì đã ngăn cản cậu bảo vệ Mayu và để cô bé có kết thúc bi thảm đến như vậy? Hãy cùng tìm câu trả lời trên kênh YouTube Mọt Game nha.